Arizona chỗ Vân vừa mới có một trận mưa đá. Những viên đá nhỏ li ti trông từ xa cứ như là tuyết trắng vậy. Nhưng sau cơn mưa đá thì trời lại nắng đẹp trở lại. Vườn hoa của Vân vẫn nở xinh. Rau xà lách vẫn xanh. Vân luôn chuẩn bị bữa ăn có khẩu phần rau các loại là nhiều nhất, rồi mới đến thịt cá và cuối cùng là tinh bột. Ngoài rau xanh, Vân cũng muốn trong nhà có sẵn các loại rau củ, muối chua cho tiện. Hôm nay Vân sẽ giới thiệu với các bạn món củ cải đỏ muối chua tự nhiên, không dùng giấm. Món này là một biến tấu từ món cà pháo muối của mình, nhưng ở Mỹ cà pháo tươi rất là hiếm, củ cải đỏ thì chợ Tây nào cũng có bán. Khi vào mùa, củ cải đỏ cũng khá rẻ, nên Vân tranh thủ lúc mùa củ cải đỏ để muối củ cải và để dành ăn dần dần. Củ cải đỏ này ăn sống giòn và ngọt nhẹ, không hăng nồng như loại củ trắng to và dài. Ai không quen ăn củ cải sống thì có lẽ cũng không thích loại này, nhưng khi muối chua lên thì lại khá ngon, độ giòn vẫn còn, vị hăng của củ cải không còn nữa, ăn hơi gần giống như cà pháo muối vậy. Ba của Vân khi còn sống rất là thích món cà pháo muối. Mỗi lần ăn món củ cải đỏ muối Vân nhớ ba lắm. Vân nghĩ ba mà còn sống thì chắc chắn ba cũng rất thích món củ cải đỏ muối này của con gái làm. Vân cắt rời phần lá xanh này ra. Phần lá củ cải đỏ này có thể dùng để xào tỏi, nhưng vì nó hơi nhám nên Vân thường trộn chung với rau cải bó xôi hoặc các loại lá xanh khác để dễ ăn hơn. Phần đuôi củ cải có thể để nguyên cho đẹp hoặc cắt bỏ cũng không sao. Phần đuôi khá dai nên ăn không có ngon. Cứ vậy cắt hết phần lá và phần đuôi củ cải. Bây giờ Vân mang đi rửa sạch. Củ nào nứt như thế này Vân loại ra, rửa cho sạch đất cát. Rửa vài nước hoặc đến khi nước trong và củ cải không còn đất cát bám nữa là được. Xong để cho thật khô ráo. Không cần phải phơi héo đâu, chỉ cần khô nước là được. Vì nếu nước vẫn còn, khi ngâm vào lọ nước muối, nước sẽ làm nước muối loãng ra. Vân không muốn độ muối mặn trong nước ngâm bị thay đổi, nên Vân để khô rồi mới cho vào. Bây giờ Vân sẽ chuẩn bị phần nước muối. Khi muối các loại rau củ thì phải dùng muối nguyên chất. Muối có cho vào các thành phần không tự nhiên sẽ làm ảnh hưởng quá trình lên men. Rau củ muối bị nhanh hư hoặc bị đổi màu. Vân hay dùng muối biển. Loại có viết tiếng Anh No Additives như thế này là an toàn để muối dưa củ. Độ muối được cho là trong mức an toàn để muối rau củ có thể dao động từ 5% đến 25% lượng nước. Nhưng để muối củ cải đỏ, Vân luôn dùng công thức muối bằng 10% nước. Có nghĩa là cứ 2 cúp nước, tức là 480ml nước, thì Vân dùng 48 gam muối. Một điểm nữa là vì đong bằng muỗng sẽ không chính xác nên Vân luôn đong bằng cân nặng. Vì là lên men tự nhiên, không dùng đến giấm, nên độ muối có ảnh hưởng khá quan trọng đến quá trình lên men. Ít muối quá, rau củ lên men chua nhanh hơn, nhưng cũng dễ bị ủng hoặc mốc hơn. Nhiều muối quá thì lại mặn. Vân bật lửa và khuấy cho tan muối. Rồi nấu sôi lên xong để nguội mới dùng. Phần lọ Vân cũng đã khử trùng bằng cách đổ nước vào lọ và cho vào lò vi sóng nấu sôi lên khoảng 5-10 phút, rồi úp ra để khô ráo. Cách Vân làm để biết phải cần bao nhiêu nước muối cho lọ dưa là Vân cho củ cải đỏ vào đầy lọ, rồi đổ nước vào ngập. Xong đổ nước ra trở lại và đong lượng nước này là bao nhiêu cúp. Rồi từ lượng nước này để suy ra lượng muối 10% để pha vào. Bước này Vân làm trước khi rửa củ cải đỏ và khử trùng lọ. Lọ đã khử trùng, nước muối đã nguội,
Củ cải cũng khô ráo rồi, Vân cho vào lọ. Đổ nước muối vào đầy lọ. Vân cài cái này lên trên để đè củ cải ngập trong nước. Nhiệt độ tốt nhất để muối rau củ là trong khoảng 60 độ F đến 75 độ F, tức là khoảng 15 độ C đến 23 độ C. Nhiệt độ thấp hơn hoặc cao hơn mức này, rau củ sẽ không lên men mà có thể trở nên bủng ra và bốc mùi, không ăn được nữa. Vào mùa đông, Vân để bên cạnh cửa sổ có nắng ấm như thế này. Những bong bóng xuất hiện và chạy lên trên như thế này là dấu hiệu tốt. Đó là các vi sinh đang hoạt động và củ cải sẽ được muối chua. Đây là lọ củ cải muối sau 1 tuần. Nước đã đỏ đẹp và ăn được rồi. Nhưng muốn chua hơn thì để lâu hơn. Lúc này muốn củ cải chua chậm lại thì cho vào tủ lạnh. Mỗi lần lấy ra ăn, Vân luôn dùng đũa sạch để dưa để lâu không bị khú vì vi khuẩn bẩn nhiễm vào. Đặt miếng đè lên trên trở lại trước khi đóng nắp. Ăn với cơm nóng rất ngon. Vân mời các bạn dùng cơm đây. Hoặc thái lát mỏng ra ăn với bánh mì. Đây là món bánh mì Vân rất thích, có trứng ốp la, rau cải hỏa tiễn, củ cải muối thái lát, trái bơ cắt lát, trên cùng là hành ngâm. Đẹp chưa? Rất là ngon nha. Vân cảm ơn các bạn đã xem. Hãy đăng ký để theo dõi kênh của Vân ha.